Rap ba rồi. Tụi tao lao luôn hả? Tụi klep la. Nang ikui xem người ta nong chờ tên tổ bậy ya. Đang à. Tam muda. Tiba terkebok. Lihat. Kayak kalau kepala lu aja. Kayak kalau kepala lu. Rồi aja, kayak. Đâu. Merono nah. Nya pernah wacuk orang nih. Merono.
quá phải dùng tời thôi, đường lầy nữa, đường lún không mà. Năng tắc la sức chỗ tơi mà. Hello, xin chào tất cả mọi người nha. Rồi. Nào. Rồi đường xấu. Cho. Yang barang enak hai sih ya, cuma nah barang enak hai. Nah mày à, còn muốn ta, đã bộ tè được mày à. Cái ô đằng sau là cái nước dở. Vua hay lắm nè.
nó văn số nó thôi Prof ya tí xếp tí hay Tebruj berkuih nak? Barang tebruj je enak nana. Để Pak Bia gì hiong ấy bruj bên hề. Mặt lên cất nó trụ nó. Ơi chỗ mình thế nè. Hiong ạ, khợ đi mình tao lắm vậy tù mình hiong này. Một của anh em ơi, một mình trên xe này. Lên cơ ta là nó mất thì một xung vậy. Bồ nhen quá là nhen hả? Chị băng rồi. Bạc đáng là. Đó nó là một quạt. Đặt. Tài xế đây vàng trang mà tài xế này một phần làm mà. Đây bưng đây.